Vậy là một đêm nữa đã qua đi, ngày mới lại bắt đầu. Tôi thức dậy, ngó nghiêng ngoài cửa sổ. Chào buổi sáng đô đô rồi bước ra ngoài, đóng cửa. Một buổi sáng yên bình. Tôi cưỡi Harry xuống lại chỗ đàng hoàng, lấy thịt bỏ vào nồi nấu, ăn sáng chút. Thấy một cái xương đầu T-Rex có thể gắn vào mặt nạ. Tôi nhớ là đã bỏ cái mặt nạ gần hỏng ở trong bàn chế tạo, thiếu sắt để sửa. Tôi chạy sang máy pha bi lấy sắt đem bỏ vào bàn chế tạo, sửa sang lại cái nón. Tiện thể tôi cũng lấy cả bộ đồ xuống để sửa chữa. Tôi lấy cái bản vẽ áo xịn đã cất ở trong tủ từ trước đem sang để chế tạo nhưng không đủ sắt, nên đành để sau. Tôi mở bản công thức tìm học cái yên cho con bào chúa đang nằm gục ở đảo bên kia. Tôi gọi đại bàng bay qua, lấy nguyên liệu từ trên người nó, có cả sắt nữa. Chạy đem về bàn chế tạo, bỏ đồ vào bàn và chế tạo cái yên cho con bào chúa. Đồ thừa thì tôi nhét hết vào tủ gỗ. Tủ lạnh thì không còn chút thịt nào, tiện thể tôi mang cả thuyền đi sẵn tiện thu hoạch bổ sung thịt. Cảm giác hơi lạnh, hóa ra tôi chưa mặc lại bộ giáp. Chạy đến bàn chế tạo để nhận lại bộ giáp và mặc lên. Tôi cũng gắn luôn cái xương đầu khủng long vào mặt nạ, rồi bật nó lên. Nhìn cũng quá ư là chiến đi chứ. Tôi lái thuyền đâm thẳng về đảo Hú Dữ. Cập bến vào bờ, tên Terry cưỡi xuống vào đảo bắt đầu tìm vị trí của con bào chúa đang nằm xỉu từ tối qua. Thấy một con bào chúa đang đi trước mặt, tôi khá tin tưởng vào Harry của mình, lao thẳng đến. Bào chúa hay tôi, bình tô, nhét vào mặt của chúng tôi, tiếp tục tiến đến và vả cho nó vài vả cũng hạ được nó. Cũng nhận được một mớ thịt đùi từ nó. Tôi lên đường đi tiếp, len lỏi qua từng khe đá và cũng thấy được bộ hàng rào gai với con bào chúa nằm chính giữa. Tôi leo lên mình nó để so kích thước. Khủng long mà tôi bắt được thì càng ngày càng to. Tôi nhét thịt đùi vào cho nó ăn. Vì nó ngủ cả đêm nên chắc cũng là đã đói. Nó ăn ngấu nghiến rồi thức dậy. Hiện bản đặt tên, không biết đặt tên gì. Đặt như vậy thì lúa quá. Đặt tên phải thật ngầu. Tôi lấy tên Red hung bạo đặt cho nó vậy. Tháo dỡ những cái hàng rào gai, thu dọn để trả lại hình dáng hoang sơ ban đầu cho môi trường. Tôi định lắp yên cho nó để cưỡi, nhưng không mang theo. Tôi đành cưỡi Harry dẫn về. Thấy con cano trước mặt, tôi hít sáo cho bào chúa tấn công. Biết bao nhiêu đường không đi, nó lao vào bụi cây để đi cho vướng rồi ủi gãy từng cái cây một để đi. Chuẩn phong cách của bào chúa. Cuối cùng nó cũng đi đến và cắn con cano kia. Dẫn đi tiếp dọc bờ biển để trở về thuyền. Tôi hít sáo chỉ cho nó tấn công con đại bàng trước mặt. Đằng đó cũng có một con bào chúa màu trắng. Cầm ống nhòm xem thì chỉ có cấp độ 36. Bào chúa của tôi vẫn tiếp tục tiến tới. Con bào chúa trắng kia gầm lên hung dữ nhưng làm sao có thể khiến tôi quay đầu được. Hai con bào chúa lao vào nhau cắn xé liên tục. Kết quả thì cũng làm sao có thể khác được. Con bào chúa của tôi đương nhiên sẽ cắn hạ nó. Đứng lại cộng tí điểm cho con bào chúa. Tôi leo lên Harry thì có một con bò cạp cứ chạy lanh quanh dưới chân, nhưng tuyệt nhiên nó không cắn. Thế lạ, tôi nhảy xuống thì nó lại tiến đến và cắn tôi. Nó bị ăn một bạt tay lên đường ngay sau đó. Tôi dẫn bào chúa cho tấn công những con vật gần đường đi và dẫn trở về thuyền. Phía trước là một rớp xanh dương. Tôi cho bào chúa đi trước để mở đường. Đại bàng trên thuyền nghe thấy cũng lao đến hỗ trợ. An toàn, tôi tiến đến để nhặt rớp. Lần này nhặt được một cái yên xịn cho con cá đuối manta. Tôi trở về thuyền, ra lệnh cho đại bàng bay lên trên. Tôi cũng cưỡi Harry lên để ở trên tầng, chở xuống vào bàn chế tạo lấy yên cho bào chúa. Có hơn 200 hổi sắt trong người tôi cũng vứt sang, đem yên ra lắp cho bào chúa. Lấy toàn bộ thịt trong người nó đem đi, bỏ vào nồi để nấu bánh. Đem phần còn lại bổ sung vào tủ lạnh. Cất đồ thừa đi và ra cưỡi bào chúa bước vào trong bờ, đi cạp những con thú xuất hiện trước mặt. Đến vị trí rớp vàng đang hạ xuống, làm một cái phụ kiện laser cho súng săn. Đi tiếp đến một vách đá, đứng ở đấy kiểm tra kỹ năng của nó. Kỹ năng đầu tiên của nó cũng chỉ đơn giản là cạp với bộ hàm sức khỏe của nó. Kỹ năng thứ hai là gầm to lên đầy uy lực, làm chấn động cả một vùng. Ngoài tiếng gầm in ỏi đinh tai nhức óc này ra thì không biết có công dụng thực tế gì không. Chỉ có hai kỹ năng như thế. Tôi trở về thuyền, cho nó đứng tạm ở một chỗ hơi chật chội tí. Bước vào thuyền, đến cái nồi lấy bánh ra ăn chút, rồi lại ra tủ lạnh lấy thịt bổ sung vào nồi nấu tiếp. Ra bàn chế tạo thì nhờ có sắt tôi bỏ vào lúc nãy cũng đã đủ để làm cái giáp xịn. Lấy ra mặc vào người, cất giáp cũ. Tôi lái thuyền vào bờ, về vị trí hòn đảo đang đóng quân. Đến nơi, dừng thuyền lại, qua cửa con bào chúa xuống nước bơi vào bờ. Tiến đến cắn con Parasaur hoang đang đi trước mặt.
quay đầu lại hướng về những con thú của tôi và mở miệng ra nói xin chào. Nhưng hình như có hơi quá đà. Thấy con bò cạp tôi mang về tối qua, tôi cũng tìm và chế tạo cái yên cho nó, đem ra ngoài lắp lên cho nó. Leo lên để cưỡi thì cũng quá hài hước đi. Nhìn cái bộ dạng này này, tôi đã thực sự không nghĩ rằng một ngày nào đó có thể cưỡi bò cạp trước khi đến thế giới này. Nó còn có thể đi trên mặt nước. Nó chỉ có duy nhất một cách kích hoạt kỹ năng. Nó có thể kẹp kẹp bằng càng hoặc chích bằng đuôi ngẫu nhiên khi kích hoạt kỹ năng. Dường như nó cũng có khả năng bơm độc gây mê nhưng không hiệu quả lắm. Bỏ qua nó, tôi leo lên vessel bay lên lò nấu để lấy sắt, tải xuống thuyền để chế đồ. Cũng được khá nhiều, tôi nặng nhọc bay về thuyền, đem từng đợt sắt bỏ vào tủ. Số lượng sắt cần để chế thuyền đã đủ, còn thiếu đá đen, polymer và khó nhất vẫn là ngọc trai đen. Lấy tiếp thịt từ vessel, đem nhồi vào nồi nấu để nấu thêm bánh. Nguyên liệu thì tôi dồn lại vào tủ, cưỡi vessel bay lên lò nung thì không còn chút sắt nào cả. Lục tủ ở trên cũng không có đá đen, xuống thuyền lục tiếp vẫn không có. Hơi lười lên núi, tôi lại cưỡi cá sấu lao xuống biển. Bơi đến gần khu vực cổng 7 thì thấy có 3 con cá lồng đèn, trong đó có 2 con hấp và một con cấp độ 120. Sẵn ở cổng 7 tôi cũng muốn bắt. Tôi đi cắn hạ 2 con nhỏ kia. Tiếp đến dụ con 120 vào bẫy nhỏ. Vào bẫy tôi nhẹ nhàng bơi đến đóng cửa. Cầm nỏ ra bắn thì con cá sấu lao vào cắn theo, vội vàng ra lệnh cho nó ngừng đánh và tiếp tục cầm nỏ bắn nó. Cứ liên tục bắn, đến lúc trông nó cũng khá hê hãm, vào cạnh nó để bắn mãi một hồi đến phát quyết định, nó đã ra đi, trở thành một miếng thịt lạnh tanh, phí công ghê. Tôi leo lên cá sấu bơi xuống thì cũng nhìn thấy những con bò cạp nước. Vận may đã đến, tôi nhảy ra khỏi yên và gọi cá sấu tấn công vì làm biến điều khiển. Tôi cầm nỏ xuống hỗ trợ nó, bắn hạ một con rồi hạ con tiếp theo. Định kêu cá sấu bơi lên để tôi bắn thì nó lại đứng yên một chỗ, bầy bò cạp được dịp cắn mê man. Tôi đến cưỡi cá sấu bơi lên, tôi sợ cá sấu sẽ bị cắn bất tỉnh. Bơi lên nghỉ một chút rồi bơi xuống tiếp tục cắn. Cắn đến con cuối cùng thì tôi bơi xuống dùng cúp chặt thử thì được gần gấp đôi ngọc trai đen tôi cắn được từ cá sấu. Vậy là từ trước giờ tôi đã quá phí phạm rồi. Đủ ngọc trai tôi bơi trở về thuyền. Vào bờ tôi gặp một con khủng long nhỏ dường như là bị chảy máu cam hay gì đó, cứ ngước mặt lên trời. Cầm đuốc đập nó cái cho tỉnh. Nó cũng bị khủng long của tôi hạ nó sau khi nó tấn công tôi. Tôi nhét đồ vào máy pha bi cũng đã đủ ngọc trai đen. Tôi còn cần đá đen nữa là đủ. Cất đồ thừa đi, tôi lên Angelo cưỡi lên vessel bay đi trong mưa, đến ngọn núi liên tục đập quặng sắt và đá đen Obsidian. Khi gần quá tải tôi trở về, dừng sát vào lò nung, lấy quặng sắt rồi bỏ vào lò nung. Bay tiếp về thuyền, quăng Angelo xuống cạnh pha bi, rồi lấy đem đá đen bỏ vào máy, bật máy lên để chế tạo polymer. Trong lúc chờ đợi, tôi cũng đi chế thêm mũi tên mới, cưỡi đua đi đập nhánh cây trên mặt đất để lấy chút thép, lấy flint từ Angelo để chế thêm mũi tên mới. Cũng lấy thêm đá, đi đến cối đá bỏ flint và stone vào chế tiếp spark powder, bỏ nỏ vào bàn để sửa lại. Đến pha bi cũng đã đủ polymer, tôi chế chiếc thuyền máy mơ ước, lấy chút xăng và lấy chiếc thuyền đem ra mặt nước, đặt thuyền ra, bỏ xăng vào trong, khởi động máy. Tôi leo lên lao thẳng về phía trước. Đánh lái vài vòng, quá đã, tốc độ cũng thật khủng khiếp. Còn có thể lùi thuyền được nữa chứ. Thật sự mê ly rồi. Dừng lại, tắt máy. Trở vào thuyền, tắt máy pha bi cho đỡ ồn, leo lên phòng. Bắt Đô vứt ra góc, tôi leo lên giường để ngủ. Hay là ngày mai tôi xây chiếc thuyền mới, với lỗi là một cái động cơ. Thuyền hiện tại quá chậm mà không thể linh hoạt được. Nghĩ vậy thôi, ngủ trước cái đã.